Kính chào các bạn và chào mừng đến với kênh bài học từ cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ kể một câu chuyện không chỉ về một phép màu kỳ diệu, mà có là một bài học về tình yêu thương, sự kiên trì và hy vọng, những giá trị vô cùng quan trọng trong cuộc sống. Đó là câu chuyện về bé Trúc Lan, một em bé đã rơi vào tình trạng gần như không thể cứu chữa, nhưng lại sống lại trong một đêm đầy bi thương. Liệu đây có phải là một phép màu thực sự? Hay là một lời cảnh tỉnh về những thiếu sót trong hệ thống y tế mà chúng ta chưa từng nghĩ đến? Hãy theo dõi câu chuyện này và chúng ta sẽ cùng tìm ra câu trả lời. Chương 1. Nỗi lo lắng của mẹ. Bé Trúc Lan, một cô bé 9 tháng tuổi, là niềm vui và niềm tự hào lớn nhất của gia đình Lan Anh và Minh Tâm. Khi Trúc Lan ra đời, Lan Anh và Minh Tâm cảm nhận được rằng tình yêu thương trong gia đình họ đã được nhân lên gấp bội. Dù điều kiện kinh tế không mấy dư dả, nhưng tình cảm chân thành mà họ dành cho nhau luôn là tài sản quý giá nhất. Lan Anh, một người mẹ trẻ, lúc nào cũng mỉm cười khi nhìn vào đôi mắt ngây thơ của con gái mình. Mỗi ngày trôi qua, cô cảm thấy tự hào khi có thể chăm sóc bé, tận hưởng những giây phút nhỏ bé bên con. Với Lan Anh, công việc chăm sóc con không phải là một nghĩa vụ mà là niềm vui vô bờ bến. Mỗi buổi sáng, cô đều thức dậy sớm để chuẩn bị bữa sáng cho gia đình. Sau đó lại chăm chút cho Trúc Lan từng chút một. Lan Anh dành phần lớn thời gian trong ngày bên con, bế bé vào lòng, hát ru, chơi đùa và chăm sóc từng cử chỉ của bé. Cô không bao giờ cảm thấy mệt mỏi vì tình yêu cô dành cho con quá lớn, quá mãnh liệt. Minh Tâm, người chồng điềm đạm, luôn là một điểm tựa vững chắc trong cuộc sống của Lan Anh. Anh là người luôn nỗ lực trong công việc và mặc dù có những ngày bận rộn, Minh Tâm vẫn luôn dành thời gian cho gia đình. Công việc của anh tại công ty phần mềm đôi khi có thể kéo dài đến tối muộn. Nhưng khi trở về nhà, anh lại trở thành một người cha, một người chồng chăm sóc, chơi đùa cùng con, lắng nghe vợ chia sẻ những lo âu, niềm vui. Minh Tâm tin rằng gia đình chính là nền tảng vững chắc để anh có thể đối mặt với mọi khó khăn trong cuộc sống. Một sáng sớm, vào đầu tuần, khi ánh sáng đầu tiên của ngày mới xuyên qua cửa sổ và những âm thanh bình yên của buổi sáng đang nhẹ nhàng lan tỏa trong ngôi nhà, Lan Anh thức giấc vì một cảm giác không ổn. Đó là một cảm giác rất mơ hồ, một sự bất an khó lý giải. Cô cảm thấy không khí trong phòng có gì đó nặng nề, dù mọi thứ vẫn bình yên như thường lệ. Lúc đầu, cô nghĩ đó chỉ là do bản thân mệt mỏi. Nhưng khi nhìn sang bên cạnh, cô thấy Trúc Lan đang nằm im lặng trên giường. Không phải là hình ảnh thường thấy của con gái cô. Trúc Lan vốn dĩ là một đứa trẻ năng động, thích cười đùa và khám phá mọi thứ xung quanh. Nhưng lúc này, bé lại nằm bất động, cơ thể nóng ran, đôi mắt nhắm chặt. Lan Anh cảm thấy một cơn sóng lo âu cuộn lên trong lòng, và không thể ngừng lo lắng. Cô vội vã tiến lại gần và cảm nhận hơi thở của con gái mình. Trúc Lan không cử động, không nói gì, chỉ thở yếu ớt và khó nhọc. Lan Anh vội vã kiểm tra nhiệt độ cho con. Chiếc nhiệt kế báo một con số khiến trái tim cô thắt lại, 39,5 độ C. Đó không phải là số đo thông thường của một cơn sốt do mọc răng hay bệnh vặt mà trẻ con thường mắc phải. Trái lại, đây là mức sốt cao mà cô chưa từng thấy ở con. Cảm giác lo lắng bủa vây cô, khiến đôi tay cô run rẩy khi đặt chiếc nhiệt kế xuống và ôm chặt con vào lòng. Không thể như vậy được, Lan Anh thầm nghĩ, nhưng ngay khi suy nghĩ đó vừa vụt qua đầu cô, một cảm giác nghi ngờ lại bao trùm. Liệu có phải con đang bị bệnh gì đó nghiêm trọng không? Cô cố gắng đẩy lùi sự lo lắng, tự trấn an bản thân rằng đây chỉ là một cơn sốt bình thường và bé sẽ mau chóng hồi phục. Tuy nhiên, khi nhìn vào đôi mắt của con, Lan Anh cảm thấy một sự bất ổn không thể xua tan được. Đôi mắt bé không còn sự vui vẻ mà cô vẫn thường thấy mỗi ngày, mà thay vào đó là sự mệt mỏi, uể oải. Có phải con đã đau đớn quá nhiều mà không nói ra không? Lan Anh suy nghĩ trong nỗi lo sợ và sự bất lực. Cô đặt tay lên trán Trúc Lan, cảm nhận sự nóng bức lan tỏa khắp người bé, và ngay lập tức, một cảm giác không yên tâm bao trùm. Lan Anh biết rằng không thể chần chừ thêm nữa. Cô gọi điện cho Minh Tâm, giọng run rẩy qua từng chữ. Anh Tâm, em lo lắm. Trúc Lan sốt rất cao, em sợ có chuyện gì đó xảy ra với con. Minh Tâm ở ngoài công ty, nhưng nghe thấy giọng vợ lo lắng. Anh lập tức quyết định quay về. Trong lòng anh, nỗi lo lắng cũng bắt đầu dâng lên.
Anh không thể tưởng tượng được chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Liệu con gái họ có thể gặp nguy hiểm gì không? Làm sao có thể tin rằng chỉ một cơn sốt lại có thể dẫn đến tình trạng nghiêm trọng như vậy? Khi Minh Tâm trở về, anh lập tức bế Trúc Lan lên, cảm nhận ngay sự bất thường. Cơ thể bé vẫn nóng bừng, nhưng mắt bé vẫn không mở ra. Minh Tâm vội vàng gọi điện đến bệnh viện gần nhà và đưa Trúc Lan đến đó. Bệnh viện không xa nhà họ, nhưng mỗi giây trôi qua, anh cảm thấy như thời gian kéo dài vô tận. Những lo lắng về sức khỏe của Trúc Lan cứ âm ỉ trong tâm trí anh, càng lúc càng làm anh căng thẳng hơn. Tại bệnh viện, các bác sĩ nhanh chóng kiểm tra tình trạng của bé. Sau một loạt các xét nghiệm ban đầu, bác sĩ thông báo rằng đây có thể chỉ là một cơn sốt do viêm đường hô hấp nhẹ. Nhưng khi Trúc Lan không có dấu hiệu thuyên giảm, bác sĩ đã quyết định cho bé nằm lại để theo dõi kỹ hơn. Lan Anh nghe xong lời chẩn đoán của bác sĩ nhưng không thể yên tâm. Cảm giác bất an không bao giờ buông tha cô. Mặc dù bác sĩ nói rằng mọi chuyện không quá nghiêm trọng, nhưng cô cảm thấy một sự rối bời trong lòng. Liệu đây có phải là dấu hiệu của một căn bệnh nguy hiểm hơn? Suốt buổi chiều, Lan Anh không ngừng nhìn Trúc Lan, lo lắng theo dõi từng hơi thở của con. Minh Tâm không nói gì nhiều, nhưng vẻ mặt anh đầy căng thẳng, và ánh mắt của anh không rời khỏi con gái dù chỉ một phút. Trong lòng họ, một nỗi lo lắng mãnh liệt không thể diễn tả thành lời. Mỗi giây phút trôi qua, họ cảm thấy thời gian như ngừng lại. Chương 2, sự tồi tệ không ngừng gia tăng. Bệnh viện lớn hơn với các bác sĩ chuyên khoa, các thiết bị hiện đại và cơ sở vật chất đầy đủ. Lẽ ra sẽ là nơi mà Lan Anh cảm thấy yên tâm hơn khi đưa con đến. Nhưng ngay khi bước vào bệnh viện, cảm giác bất an trong lòng cô không hề giảm đi. Cô lo lắng nhìn xung quanh, cảm thấy như mình đang rơi vào một vòng xoáy không có lối thoát. Trong lòng, cô tự hỏi liệu mình có đủ sức mạnh để đối diện với những gì đang sắp xảy ra. Mọi thứ xung quanh cô cứ mở đi. Âm thanh văng vẳng xung quanh như thể đến từ một thế giới khác. Cô chỉ còn nghe rõ tiếng nhịp đập trong lồng ngực mình. Nhanh và mạnh, giống như một cơn bão cuốn đi tất cả. Minh Tâm đứng bên cạnh cô, và trong đôi mắt của anh, Lan Anh nhìn thấy sự lo lắng, bất an, nhưng cũng là sự kiên quyết. Anh không nói gì, chỉ nắm chặt tay vợ như một cách thể hiện sự đồng hành, sẵn sàng đứng vững bên cô dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Anh biết, lúc này, chỉ có thể là sức mạnh của tình yêu và sự kiên cường mà họ dành cho nhau mới có thể giúp họ vượt qua được cú sốc này. Nhưng Minh Tâm cũng cảm nhận một điều gì đó không ổn trong lòng. Mặc dù anh có thể giữ vững vẻ ngoài bình tĩnh, nhưng trong sâu thẳm, anh sợ hãi. Anh không biết làm gì để giúp vợ mình. Cả hai, họ đều đang ở trong một không gian đầy mù mịt, nơi không có đáp án rõ ràng. Các bác sĩ của bệnh viện làm việc không ngừng nghỉ, hối hả và dồn dập. Lan Anh và Minh Tâm đứng ngoài phòng cấp cứu, nhìn nhau mà không nói một lời. Sự im lặng đó như một vực thẳm vô hình giữa họ và cả thế giới ngoài kia. Cô cảm thấy cô đơn đến tột cùng, dù chồng vẫn đứng bên cạnh. Trong khi đó, Minh Tâm cũng chẳng khá hơn. Anh chỉ có thể nhìn vợ, nhưng không thể nào an ủi được nỗi đau mà cô đang gánh chịu. Cả hai đều lo lắng, nhưng lại chẳng thể làm gì ngoài việc chờ đợi. Những phút giây trôi qua thật dài, và cảm giác chờ đợi ấy khiến cả hai không khỏi nghi ngờ, không biết liệu mọi chuyện có kết thúc theo cách họ mong muốn hay không. Vài giờ sau, bác sĩ bước ra từ phòng cấp cứu. Lan Anh và Minh Tâm nhìn nhau, không dám hỏi, nhưng trong đôi mắt của họ đều có một tia hy vọng, mong rằng điều tồi tệ nhất sẽ không xảy ra. Họ chờ đợi, không dám thở mạnh, sợ rằng chỉ một cử động cũng có thể làm giấc mơ về một kết quả tốt đẹp tan vỡ. Khi khoảnh khắc đó, khoảnh khắc mà bác sĩ mở miệng và nói, bé đã qua đời, giống như một cú sét đánh thẳng vào trái tim của Lan Anh. Mọi thứ xung quanh cô đột ngột tắt ngúm. Cô không thể nghe thấy gì nữa ngoài tiếng thở dốc của mình. Cảm giác đau đớn như cơn sóng vỡ ập đến, cuốn cô vào một bóng tối vô tận. Đôi chân cô không còn đủ sức đứng vững, và cô gần như ngã quỵ xuống. Mắt cô tối sầm, không thể nhìn thấy gì, chỉ còn lại một cảm giác nặng nề, như thể không gian xung quanh đang bóp nghẹt lấy cô. Minh Tâm đứng bên cạnh, đầu óc anh trống rỗng. Những từ ngữ từ bác sĩ như những nhát dao đâm vào tâm hồn anh. Làm sao có thể chấp nhận được sự thật này? Làm sao có thể hiểu được rằng đứa con yêu quý của mình, một đứa trẻ chỉ mới 9 tháng tuổi, một thiên thần bé nhỏ, lại phải ra đi đột ngột như vậy? Anh đứng đó, lặng im,
không thể thốt lên một lời nào. Anh chỉ cảm nhận một thứ cảm xúc duy nhất, đó là sự trống rỗng. Lan Anh, trong cơn đau đớn tột cùng, chỉ có thể oà khóc nức nở. Những giọt nước mắt của cô như không bao giờ ngừng rơi. Cô cảm thấy như mọi thứ vừa sụp đổ. Cảm giác mất mát không thể nào diễn tả bằng lời, không thể nào thốt ra được. Mất con, một đứa con yêu quý, là điều mà bất kỳ người mẹ nào cũng không bao giờ muốn trải qua. Nhưng giờ đây, cô phải đối mặt với nó. Không có sự chuẩn bị nào có thể giúp cô vượt qua nỗi cú sốc này. Lan Anh, trong giây phút ấy, như bị đánh gục hoàn toàn. Cô không còn sức để đứng vững nữa. Cô không còn muốn làm gì, không còn nghĩ được gì ngoài nỗi đau đớn về sự ra đi của con. Minh Tâm đứng lặng yên bên vợ, mắt anh cũng đã đỏ hoe, nhưng anh không khóc. Không phải vì anh không đau, mà vì anh không biết làm gì khác ngoài việc đứng đó, nhìn vợ mình vật lộn với nỗi đau tột cùng. Cả hai không nói gì với nhau. Không ai trong họ có thể tìm thấy một lời an ủi. Cảm giác mất mát và nỗi cô đơn bao trùm lấy họ. Họ đứng yên đó như những cái bóng, không biết phải làm gì tiếp theo. Lúc đó, trong bệnh viện tĩnh lặng, những bước chân gấp gáp của các bác sĩ và nhân viên y tế vẫn vang vọng. Nhưng đối với Lan Anh và Minh Tâm, mọi thứ đều trở nên mờ nhạt. Họ không còn quan tâm đến thế giới xung quanh, không còn thấy sự hiện diện của những người khác. Họ chỉ biết rằng giờ đây, họ phải đối mặt với một sự thật không thể thay đổi, đứa con mà họ yêu thương nhất đã ra đi. Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Lan Anh và Minh Tâm không biết. Họ không còn sức để nghĩ tới tương lai. Họ chỉ cảm thấy rằng thế giới của mình đã đảo lộn hoàn toàn. Trong những giờ phút đó, họ không hề nghĩ đến điều gì khác ngoài nỗi đau này, ngoài việc phải đối mặt với sự mất mát quá lớn này. Đối với Lan Anh, cô không thể hiểu được làm sao mà một ngày vui vẻ, một đứa trẻ đầy sức sống như Trúc Lan lại có thể ra đi trong một đêm tối. Và với Minh Tâm, trái tim anh như vỡ vụn khi không thể bảo vệ được con gái mình, khi không thể làm gì để giữ lại đứa trẻ mà anh yêu quý. Cả hai, họ ngồi xuống, và không ai trong họ có thể nói lên lời nào. Trong không gian im lặng đầy cảm giác mất mát, họ chỉ còn lại nhau, cùng nhau chia sẻ nỗi đau mà không cần phải nói gì. Nhưng trong lòng, họ biết rằng họ sẽ không bao giờ quên được giây phút này, giây phút mà họ đã phải chứng kiến sự ra đi của một thiên thần nhỏ bé. Và trong khoảnh khắc đó, họ không hề nghĩ rằng một phép màu kỳ diệu sẽ đến với họ. Những giọt nước mắt của Lan Anh và Minh Tâm không phải là những giọt nước mắt của sự tuyệt vọng, mà là những giọt nước mắt của sự bất lực và đau đớn không thể diễn tả thành lời. Nhưng tất cả chỉ mới bắt đầu, và dù sao đi nữa, tình yêu của họ dành cho con gái vẫn còn nguyên vẹn, và có thể, chính tình yêu ấy sẽ mang lại một phép màu mà họ không thể tưởng tượng nổi. Chương 3, phép màu và sự thức tỉnh. Cả căn phòng trong bệnh viện dường như chìm vào im lặng. Trước mặt Lan Anh và Minh Tâm là một sự thật mà họ không thể chấp nhận. Trúc Lan, đứa con yêu quý của họ, đã không còn trên cõi đời này. Cảm giác mất mát như cơn sóng dữ vùi lấp tất cả những hy vọng mà họ từng nuôi dưỡng. Bệnh viện, nơi đáng lẽ ra phải là một nơi của sự sống, giờ đây lại là một nơi đầy tĩnh mịch, lạnh lẽo, nơi mà cái chết đã lấy đi tất cả những gì họ yêu thương. Lan Anh và Minh Tâm ngồi bên quan tài của con, không một lời nói, không một cử động. Mọi thứ xung quanh họ mờ mịt, như thể tất cả chỉ là một cơn ác mộng không bao giờ kết thúc. Lan Anh vẫn còn cảm nhận được hơi ấm từ cơ thể bé nhỏ của con, mặc dù các bác sĩ đã tuyên bố rằng tim bé đã ngừng đập. Trái tim của Lan Anh không ngừng thắt lại mỗi khi cô nhìn vào khuôn mặt ngây thơ của Trúc Lan. Làm sao có thể chấp nhận được sự thật rằng con gái cô đã ra đi vĩnh viễn, rằng cô sẽ không bao giờ được nghe tiếng cười của bé, sẽ không bao giờ được ôm con vào lòng nữa. Trong khoảnh khắc đó, một cảm giác lạ lùng đột ngột xâm chiếm cơ thể Lan Anh. Cô cảm thấy như có một luồng khí ấm áp nào đó chạy qua người mình, một sự chuyển động nhẹ nhàng, như thể có điều gì đó đang thay đổi trong không gian này. Trái tim cô, vốn đã gần như ngừng đập vì nỗi đau, bỗng rung lên. Cô cảm nhận được một sự thay đổi, một sự sống nào đó đang ẩn giấu trong căn phòng tối tăm này. Lúc đầu, Lan Anh không dám tin vào những gì mình cảm nhận được, nhưng cảm giác ấy ngày càng rõ ràng hơn. Cô ngừng khóc và nhìn chằm chằm vào tay con. Những ngón tay bé nhỏ của Trúc Lan, vốn đã lạnh ngắt, bây giờ dường như đang nhúc nhích nhẹ nhàng. Lan Anh không thể tin vào mắt mình. Cô nhìn vào những ngón tay của con, cảm giác như con đang cử động một cách yếu ớt, nhưng rõ ràng là có gì đó đang diễn ra. Lúc đầu, cô chỉ nghĩ rằng đó là một ảo giác do quá đau buồn, nhưng khi ánh mắt cô dừng lại, không thể phủ nhận rằng có điều gì đó kỳ lạ đang xảy ra. Cả cơ thể cô run lên. Lan Anh vội vã gọi Minh Tâm lại gần.
Cô không thể thốt lên lời nào, chỉ tay vào bàn tay của Trúc Lan. Minh Tâm, người cha luôn mạnh mẽ và bình tĩnh, giờ đây cũng cảm thấy sự thay đổi ấy. Anh bối rối không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tim anh đập thình thịch, cảm giác vừa mừng rỡ, vừa hoang mang. Anh không thể hiểu nổi, làm sao có thể có chuyện như vậy? Liệu có phải anh đang bị lừa dối bởi cảm xúc của chính mình không? Nhưng khi anh nhìn vào tay con, anh cũng cảm nhận được sự chuyển động nhẹ nhàng ấy. Một tia hy vọng nhỏ bé bắt đầu lóe lên trong mắt anh. Lan Anh ngay lập tức gọi bác sĩ. Mặc dù trong lòng cô, một phần không dám tin vào điều kỳ diệu này, nhưng sự thay đổi rõ rệt của con gái đã thôi thúc cô làm vậy. Cô biết rằng bác sĩ có thể sẽ cho rằng đây chỉ là một phản xạ nhỏ, nhưng Lan Anh không thể chờ đợi thêm. Cô không muốn bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào, dù là nhỏ nhất. Khi bác sĩ đến, anh cũng không thể tin vào những gì mình đang chứng kiến. Tuy nhiên, anh vẫn kiểm tra lại các chỉ số sinh tồn của Trúc Lan, sử dụng các thiết bị chuyên dụng để đo nhịp tim và các dấu hiệu khác. Khi bác sĩ thông báo rằng tim Trúc Lan vẫn còn đập, mặc dù yếu, nhưng vẫn có nhịp đập rõ ràng, tất cả mọi người trong phòng không thể tin vào mắt mình. Làm sao có thể có chuyện như vậy? Cô bé, mà tất cả mọi người đã xác nhận đã chết, giờ đây lại có dấu hiệu sống lại. Điều này không thể nào giải thích được. Những gì họ đã trải qua chỉ có thể được gọi là một phép màu. Bác sĩ vội vàng yêu cầu đưa Trúc Lan ngay lập tức vào phòng hồi sức tích cực để tiếp tục theo dõi và cứu chữa. Các bác sĩ và nhân viên y tế làm việc hết sức khẩn trương, sử dụng mọi thiết bị hiện đại để đảm bảo rằng Trúc Lan sẽ có cơ hội sống sót. Trong khi đó, Lan Anh và Minh Tâm đứng bên ngoài phòng cấp cứu, mắt không rời khỏi cửa, chờ đợi tin tức. Họ không biết mình nên hy vọng hay chỉ là chờ đợi một kết quả cuối cùng đau buồn. Những phút giây kéo dài như cả thế kỷ. Cảm giác lạ lùng mà Lan Anh cảm nhận được trong khoảnh khắc đó, dường như đã tạo ra một cơn lốc trong tâm hồn cô. Từ sự tuyệt vọng, cô dần chuyển sang sự hy vọng. Lan Anh không biết liệu điều này có thể xảy ra hay không, nhưng cô không thể ngừng tin rằng con gái mình có thể sống lại. Minh Tâm, người chồng luôn kiên định và tỉnh táo, giờ đây cũng cảm thấy một tia hy vọng mong manh. Nhưng anh biết rằng, không phải lúc này, không phải trong khoảnh khắc này, mà là trong suốt quãng thời gian đầy khó khăn mà họ sẽ cùng nhau trải qua. Tình yêu và sự kiên trì mới chính là sức mạnh để vượt qua thử thách. Cuối cùng, sau vài giờ căng thẳng, các bác sĩ thông báo rằng Trúc Lan đã qua cơn nguy kịch. Tình trạng của bé dần ổn định, mặc dù rất yếu, nhưng rõ ràng có sự sống đang quay trở lại trong cơ thể bé. Lan Anh và Minh Tâm không thể diễn tả được cảm xúc của mình lúc này. Họ nhìn nhau, cảm nhận được một niềm hạnh phúc không thể tin nổi, không thể diễn tả bằng lời. Đứa con yêu quý của họ đã trở lại từ cái chết, đã hồi sinh sau những giây phút tưởng như đã mất đi tất cả. Chương 4. Hồi sinh và những sai lầm trong ngành y tế. Sau khi Trúc Lan hồi sinh và tình trạng của bé dần ổn định, cảm giác hạnh phúc tràn ngập trong gia đình Lan Anh và Minh Tâm. Họ không thể tin vào phép màu này, nhưng điều đáng tiếc là sự hồi sinh của bé không chỉ là một câu chuyện thần kỳ mà còn đặt ra một vấn đề nghiêm trọng về quy trình y tế. Câu hỏi mà mọi người phải đối mặt lúc này là làm sao mà một bé gái 9 tháng tuổi lại có thể bị xác nhận là đã chết mà không có sự kiểm tra đầy đủ. Sau khi bác sĩ xác nhận rằng Trúc Lan vẫn còn sống, câu chuyện của bé nhanh chóng thu hút sự chú ý từ phía cộng đồng y tế và giới truyền thông. Việc một bệnh nhân được xác nhận là đã qua đời, nhưng sau đó lại hồi sinh một cách kỳ diệu, đã làm dấy lên rất nhiều câu hỏi về quy trình y tế và sự tuân thủ quy định của các bác sĩ trong việc xác định tử vong. Sự việc này không chỉ là một phép màu mà còn là một dấu hiệu rõ ràng về những sai sót nghiêm trọng trong ngành y tế. Cuộc điều tra bắt đầu. Ngay sau khi Trúc Lan hồi sinh, một cuộc điều tra chính thức đã được mở ra để làm rõ nguyên nhân vì sao bác sĩ lại xác nhận sai về cái chết của bé. Việc xác nhận tử vong là một trong những quyết định quan trọng nhất trong ngành y tế, và nó cần phải tuân thủ những quy định nghiêm ngặt để đảm bảo tính chính xác. Tuy nhiên, trong trường hợp của Trúc Lan, một loạt các sai sót đã xảy ra. Trước hết, bác sĩ trưởng khoa đã không thực hiện đầy đủ các bước kiểm tra cần thiết để xác nhận tử vong. Theo quy trình, khi một bệnh nhân được xác nhận là đã qua đời, cần phải kiểm tra các dấu hiệu sinh tồn ít nhất 2 lần và phải có sự xác nhận từ ít nhất 2 bác sĩ khác. Tuy nhiên, trong trường hợp của Trúc Lan, chỉ có một bác sĩ xác nhận và không thực hiện các kiểm tra cần thiết, dẫn đến việc xác nhận sai về cái chết của bé. Các bác sĩ khác cũng không có phản ứng kịp thời khi tình trạng của Trúc Lan thay đổi đột ngột. Trong khi họ đã tuyên bố bé đã qua đời, không ai kiểm tra lại tình trạng sức khỏe của bé trong suốt một khoảng thời gian dài. Điều này là một sự thiếu sót nghiêm trọng, vì trong những trường hợp bệnh nhân nguy kịch, sự theo dõi chặt chẽ là vô cùng quan trọng. Sau khi sự việc xảy ra,
các bác sĩ và nhân viên y tế liên quan đã bị điều tra. Điều này đã gây ra một cuộc khủng hoảng trong bệnh viện và cả cộng đồng y tế. Các nhân viên y tế bị xem xét về sự thiếu trách nhiệm và lơ là trong công việc của họ, và nhiều người đã phải chịu trách nhiệm về sai lầm nghiêm trọng này. Cuộc điều tra đã chỉ ra một loạt các sai sót trong quy trình xác định tử vong, và những thiếu sót này đã có thể dẫn đến cái chết thực sự của Trúc Lan nếu không có sự hồi sinh kỳ diệu. Cảm xúc của gia đình Trúc Lan. Gia đình Lan Anh và Minh Tâm không chỉ phải chịu đựng nỗi đau mất con, mà giờ đây họ lại phải đối mặt với một nỗi đau khác, sự thiếu trách nhiệm của ngành y tế. Mặc dù họ rất vui mừng khi Trúc Lan hồi sinh, nhưng sự thật rằng bác sĩ đã xác nhận sai về cái chết của bé khiến họ không thể không cảm thấy bức xúc. Lan Anh không thể tin được rằng một tổ chức y tế lớn lại có thể phạm phải một sai sót nghiêm trọng như vậy. Cô cảm thấy bị lừa dối bởi chính những người mà cô đã tin tưởng giao phó mạng sống của con gái mình. Cảm giác bất lực và đau đớn lại một lần nữa tràn ngập trong lòng cô, khi cô nghĩ rằng nếu các bác sĩ kiểm tra kỹ lưỡng hơn, có lẽ Trúc Lan đã không phải trải qua những giờ phút ngớ ngẩn khi cả gia đình phải đón nhận cái chết của bé, rồi lại nhận được phép màu kỳ diệu này. Minh Tâm, người chồng luôn mạnh mẽ và kiên định, giờ đây cũng phải đối mặt với cảm giác hoang mang. Anh không thể không tự hỏi, làm sao có thể để một sai lầm như vậy xảy ra? Liệu có phải vì sự chủ quan của các bác sĩ mà con gái tôi đã phải chịu đựng nỗi đau này không? Những câu hỏi ấy cứ xoay vòng trong đầu anh, không có lời giải đáp nào có thể làm anh yên tâm. Lan Anh và Minh Tâm không muốn làm mất lòng các bác sĩ, nhưng họ không thể không cảm thấy giận dữ. Họ cảm thấy như mình đã bị phản bội, và điều này chỉ làm tăng thêm nỗi đau mà họ đã phải trải qua. Câu hỏi lớn nhất mà họ đặt ra là, nếu chúng tôi không phát hiện ra sự sống của con mình, liệu Trúc Lan có thực sự ra đi mãi mãi? Những sai sót trong ngành y tế. Sau khi điều tra, kết quả cho thấy những sai sót không chỉ là của một cá nhân mà là vấn đề hệ thống trong bệnh viện. Sự thiếu sót trong việc tuân thủ quy trình xác định tử vong đã làm lộ rõ những vấn đề nghiêm trọng trong hệ thống quản lý y tế. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến bệnh nhân mà còn khiến các bác sĩ và nhân viên y tế mất đi sự tin tưởng từ cộng đồng. Một trong những vấn đề chính là sự thiếu giao tiếp và phối hợp giữa các bác sĩ. Trong trường hợp của Trúc Lan, bác sĩ trưởng khoa không liên lạc với các bác sĩ khác để xác nhận lại tình trạng của bé, và cũng không kiểm tra lại các chỉ số sinh tồn một cách chặt chẽ. Điều này dẫn đến một kết quả sai lầm, và một sự sống quý giá đã suýt nữa bị mất đi. Điều đáng tiếc là các bác sĩ đã không tuân thủ quy trình chuẩn mực khi đối mặt với tình huống nguy kịch. Quy trình xác nhận tử vong yêu cầu sự kiểm tra kỹ lưỡng, và phải có ít nhất 2 bác sĩ khác xác nhận trước khi đưa ra kết luận cuối cùng. Tuy nhiên, trong trường hợp của Trúc Lan, các bác sĩ đã không thực hiện đầy đủ các bước này, và hậu quả là một sai sót nghiêm trọng đã xảy ra. Bài học và hệ quả. Câu chuyện của Trúc Lan không chỉ là một phép màu, mà còn là một lời cảnh tỉnh về sự thiếu sót trong quản lý và quy trình xác định tử vong trong ngành y tế. Đó là một bài học đắt giá cho toàn ngành y tế và cho mỗi bác sĩ, mỗi nhân viên y tế trong việc tuân thủ quy trình, bảo vệ sự sống và đảm bảo sự chính xác trong mọi quyết định liên quan đến sinh mạng con người. Hệ quả của việc thiếu trách nhiệm trong ngành y tế có thể không chỉ là những mất mát đau đớn mà còn có thể dẫn đến sự suy giảm niềm tin của công chúng vào ngành y tế. Những sai sót trong việc xác định tử vong của Trúc Lan đã làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi trong cộng đồng y tế. Các bác sĩ và các chuyên gia y tế đã đưa ra những nhận định về sự cần thiết của việc cải tiến quy trình xác định tử vong, đặc biệt là trong những ca bệnh nguy kịch. Điều này không chỉ giúp tránh những sai sót nghiêm trọng mà còn đảm bảo rằng mỗi bệnh nhân đều được chăm sóc một cách tận tình và cẩn trọng nhất. Kết luận, câu chuyện của Trúc Lan không chỉ là một câu chuyện về phép màu, mà còn là một lời nhắc nhở về trách nhiệm của ngành y tế trong việc bảo vệ mạng sống con người. Những sai sót trong ngành y tế không chỉ là lỗi của cá nhân mà là một vấn đề hệ thống cần được cải thiện. Câu chuyện này nhấn mạnh sự cần thiết của việc tuân thủ quy trình y tế một cách chặt chẽ, và cách mà sự thiếu trách nhiệm có thể làm hại đến chính những sinh mạng mà ngành y tế đang cố gắng bảo vệ.